Ngay cả khi Mỹ muốn chế tạo thêm máy bay ném bom B-2 thì điều đó là không thể, và để tôi cho bạn biết lý do tại sao. B-2 từng có giá hơn 2 tỷ đô la vào thập niên 1980. Nếu tính theo lạm phát, con số này hiện nay có thể gấp đôi, nhưng vấn đề lớn nhất không nằm ở tiền bạc. B-2 được phát triển bằng những vật liệu và kỹ thuật tuyệt mật của thời chiến tranh lạnh. Nhiều công nghệ đã bị hủy bỏ sau khi dây chuyền sản xuất đóng cửa. Mỹ chỉ kịp chế tạo 21 chiếc và các kế hoạch còn lại bị hủy bỏ hoàn toàn. Ngày nay thay vì khởi động lại một dây chuyền đã biến mất, không quân Mỹ đang tập trung vào thế hệ mới B-21 Raider.